Đây đang ở tốc nhanh nha đúng không? Ra tốc nhanh á. Rồi cho xuống tốc chậm thì dùng đi. Đó, chậm lần á. Đó, lên nhanh lần. Rồi để ở tốc nhanh luôn nhá, để tốc nhanh luôn. Rồi nhanh đó. Nè, điều chỉnh là cái này nè, anh quay luôn. Cái này nè. Vâng, đúng điều chỉnh đấy đúng không? Nó điều chỉnh đây. Anh mà chỉnh lưu lượng thấp quá thì nó chạy không nổi.